Hãy tưởng tượng bạn bước vào một nhà hàng ở Nhật Bản vào một ngày hè nóng bức. Trước mặt bạn không phải là một bát mì bốc khói, cũng không phải là một đĩa thức ăn được bày gọn gàng. Thay vào đó là một ống tre dài, nước chảy róc rách như một con suối nhỏ và những sợi mì trắng mảnh mai đang trôi vun vút ngay trước mắt. Ngay đến đây nhiều người sẽ nghĩ, ôi ăn cái kiểu gì vậy? Nhưng chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra, bạn đã thấy những người xung quanh cầm đũa, mắt nhìn chằm chằm vào dòng nước, tay chờ sẵn như đang chuẩn bị bắt được thứ gì đó cực kỳ quan trọng. Và rồi trong vài giây, mì trôi qua, người nhanh tay thì gắp được, người chậm một nhịp thì nhìn theo trong tiếc nuối. Điều thú vị nằm ở chỗ, bạn đã trả tiền cho bữa ăn đó, nhưng không có nghĩa là bạn chắc chắn sẽ được ăn. Tất cả phụ thuộc vào phản xạ, vào sự tập trung và đôi khi là cả một chút may mắn. Một món ăn mà nghe qua tưởng vô lý nhưng lại khiến người ta cười nói không ngớt, thậm chí là muốn chơi lại thêm một lần nữa. Đó chính là Nagashi Shomen, món mì chạy trốn nổi tiếng của Nhật Bản. Và đằng sau cách ăn tưởng như một trò đùa lại là một câu chuyện cực kỳ thú vị. Nagashi Shomen không phải do người Nhật nghĩ ra từ trên trời rơi xuống, mà nó gần như được thiên nhiên Nhật Bản gợi ý sẵn. Nhật Bản là một quốc gia rất đặc biệt, diện tích không phải là quá lớn, nhưng phần lớn lại là đồi núi. Đi đâu cũng thấy rừng, suối, thác, đặc biệt ở đảo Kyushu, nơi khai sinh ra món này, bạn sẽ thấy một khung cảnh như bước ra là thiên nhiên. Và nổi bật nhất chính là vùng Takachiho, nơi có những vách đá dựng đứng, thác nước đổ trắng xóa và những con suối mát lạnh chảy quanh năm. Người Nhật từ xa xưa đã thói quen sống rất thuận tự nhiên. Họ không cố gắng chống lại thiên nhiên mà tận dụng nó. Trời nóng thì không nghĩ ra cách làm cho máy lạnh, mà nghĩ ra cách làm cho cơ thể mát đi bằng những thứ có sẵn. Và nước suối chính là điều hòa tự nhiên hoàn hảo nhất. Ngày xưa, người dân vùng này thường thả rau, trái cây, thậm chí cả mì vừa nấu xong xuống suối để làm nguội. Nước lạnh chảy liên tục sẽ cuốn đi nhiệt, giữ cho đồ ăn mát và tươi. Dần dần hành động bình thường đó lại trở thành một ý tưởng. Nếu đã thả xuống nước rồi, tại sao không ăn luôn khi nó đang trôi? Và đó chính là khoảnh khắc mà một thói quen sinh hoạt bình thường đã biến thành văn hóa ẩm thực. Nhưng tại sao lại thả vào ống tre? Bây giờ bạn cứ nghĩ mà xem, nếu cho mì trôi có kiểm soát thì cần cái gì? Một dòng nước thôi là chưa đủ, vì nó sẽ trôi lung tung. Bạn cần một thứ gì đó để dẫn dòng. Và câu trả lời chính là tre. Tre ở Nhật cũng là một phần của văn hóa giống như ở Việt Nam. Tre xuất hiện ở khắp mọi nơi, từ kiến trúc, đồ gia dụng cho đến nghệ thuật, đẹp, bền và có sẵn trong tự nhiên. Quan trọng nhất, nó rỗng bên trong, cắt ra thành một cái ống hoàn hảo. Một ngày đẹp trời, một ông chủ quán ở Takachiho nhìn thấy dòng suối, nhìn vào rừng tre xung quanh và có lẽ đó là lúc ông nghĩ ra một điều đơn giản. Nếu mình cắt tre ra, cho nước chảy vào trong đó rồi thả mì vào thì sao? Nghe thì cũng bình thường thôi, nhưng đó chính là khoảnh khắc sáng tạo. Không phải là sáng tạo trong phòng thí nghiệm, mà là sáng tạo nhìn những thứ có sẵn, ghép lại với nhau và tạo ra một thứ mới. Và thế là ống tre trở thành đường cao tốc cho mì. Nước chảy bên trong, mì trôi theo, vừa sạch, vừa đẹp, vừa mang lại cảm giác rất gần với thiên nhiên. Đây chính là băng chuyền sushi phiên bản rừng núi. Kết hợp những yếu tố này với thời tiết mùa hè ở Nhật Bản, bạn sẽ thấy tại sao họ lại cần một món ăn như vậy. Mùa hè ở Nhật không phải là nóng khô dễ chịu, nó là nóng, ẩm. Bước ra ngoài là cảm giác như đang đi vào phòng xông hơi. Nhiệt độ có thể lên đến 35-38 độ, nhưng cái khó chịu nằm ở độ ẩm cao, khiến mồ hôi không bay hơi được, cơ thể lúc nào cũng bí bách. Trong điều kiện như vậy, ăn một bát mì nóng bốc khói gần như là một cực hình. Người Nhật vì thế có cả một triết lý ăn mùa hè. Họ chuộng những món nhẹ bụng, mát và dễ ăn. Và shomen, loại mì siêu mảnh, chính là lựa chọn hoàn hảo. Nhưng họ không dừng lại ở việc ăn lạnh, họ muốn cảm giác mát phải đi vào mọi giác quan. Khi bạn ngồi trước một ống tre, nhìn nước chảy róc rách, nghe tiếng suối, cảm nhận không khí mát từ dòng nước, rồi gắp những sợi mì lạnh, bạn không chỉ đang ăn, bạn đang được làm mát từ mắt, tai cho đến cơ thể. Và đó là lý do vì sao Nagashi Shomen không chỉ là món ăn, nó là một trải nghiệm giải nhiệt toàn diện. Món ăn này thì cũng xuất phát từ bản tính của người Nhật. Nếu để ý kỹ bạn sẽ thấy người Nhật có một khả năng rất đặc biệt. Họ biến những thứ bình thường thành một nghi thức, thành một trải nghiệm rồi nâng tầm nó. Uống trà thì thành trà đạo, ăn sushi thì từng động tác đều có quy tắc. Cái hộp cơm bento bình thường cũng được trang trí như một bức tranh. Và với mì thả ống tre thì họ cũng làm một điều tương tự. Ăn mì vốn là việc rất đơn giản, gắp lên, bỏ vào mồm, xong. Nhưng họ thêm vào một yếu tố nữa, đó là chuyển động. Mì không nằm yên nữa, nó trôi. Và khi nó lạc trôi thì người ta sẽ phải phản ứng, phải quan sát, phải căn thời điểm, phải ra tay đúng lúc. Tự nhiên việc ăn trở thành một trò chơi. Nó giống như bóng đá vậy. Bóng không đứng yên chờ bạn, nó di chuyển và bạn phải bọc tình huống. Chậm một nhịp là mất bóng. Với mì ống tre cũng thế, chậm một nhịp là mất mì. Chính những yếu tố này đã khiến món ăn trở nên vô cùng thú vị.
Nó đánh vào bản năng của con người, đó là thích thử thách, thích cạnh tranh và thích hơn người bên cạnh một chút. Giờ hãy nói một chút về lịch sử của món ăn này. Câu chuyện phổ biến nhất về lịch sử của món này bắt đầu vào những năm 1950. Ở Takachiho có một quán nhỏ nằm giữa núi. Khách du lịch đi bộ thường ghé qua, mệt, đói và cần một thứ gì đó nhanh, gọn nhưng cũng phải thú vị. Ông chủ quán đã nghĩ ra cách dùng ống tre để dẫn nước rồi thả mì vào trong đó. Khách không chỉ ăn mà còn phải bắt mì. Ban đầu có thể là trò vui, nhưng chính cái trò vui đó lại khiến khách nhớ mãi. Từ một ý tưởng nhỏ, món ăn này lan ra những vùng lân cận, rồi dần trở thành biểu tượng mùa hè của cả nước Nhật. Những nhà hàng khác cũng học theo, cải tiến, làm đẹp hơn và biến nó trở thành một trải nghiệm du lịch thực thụ. Ngày nay, nhiều người đến với Takachiho không chỉ để ngắm cảnh mà còn để thử cảm giác đuổi bắt mì. Điều thú vị nữa của món này là nó gần như không dành cho những người đi ăn một mình. Nó sinh ra để ăn cùng nhau, hay nói đúng hơn là vừa ăn vừa chơi cùng nhau. Khi mà ngồi cùng với một nhóm thì không khí sẽ rất khác. Người phía trên thả mì, người phía dưới thì chờ. Ai gắp được thì cười, ai trượt thì bị trêu. Những tiếng ồ, những tiếng á, những tiếng cười vang lên liên tục. Nó giống như một buổi tụ tập hơn là một bữa ăn. Giống kiểu ở Việt Nam chúng ta đi ăn ốc, ăn lẩu, vừa ăn vừa nói chuyện và vừa trêu nhau. Nhưng ở đây yếu tố tranh giành nhẹ được đẩy lên cao hơn. Và chính điều đó tạo ra những ký ức và những kỷ niệm. Người ta không nhớ là mình đã ăn bao nhiêu sợi mì, người ta nhớ là mình đã cười như thế nào. Và không phải ngẫu nhiên mà món này lại dùng somen. Đây là loại mì mảnh nhất của Nhật, sợi rất nhỏ, nhẹ và trơn. Khi thả vào nước, nó trôi rất nhanh và rất mượt. Nếu bạn thử tưởng tượng dùng mì to như mì udon, chắc là nó sẽ nằm ì một chỗ. Còn ramen thì nặng, không có cảm giác lướt. Mì somen thì khác, nó giống như một vận động viên lướt ván, nhẹ, nhanh và khó bắt. Chính những đặc tính này khiến nó trở thành lựa chọn hoàn hảo cho món mì ống tre. Nghe thì hơi buồn cười nhưng đây chính là sự thật. Có người trả tiền rồi mà vẫn đói. Vào quán trả tiền nhưng không ai đảm bảo là bạn sẽ ăn được nhiều. Nếu bạn không quen dùng đũa hoặc phản xạ chậm, có thể sẽ gắp trượt liên tục. Và khi đó bạn sẽ thấy những sợi mì cứ thế trôi qua trước mắt và xuống tay người khác. Chính cái rủi ro này lại làm món ăn trở nên hấp dẫn hơn. Nó không còn là việc tiêu thụ mà là một cuộc chơi, và đã là cuộc chơi thì luôn có kẻ thắng và người thua. Ngày nay, Nagashi Somen không còn là món ăn riêng của Takachiho nữa. Nó xuất hiện ở khắp Nhật Bản, từ những nhà hàng sang trọng cho đến những quán nhỏ ven đường. Có nơi dùng ống tre thật, có nơi dùng máng nhựa hiện đại, thậm chí có phiên bản băng chuyền vòng tròn ở trong nhà. Nhưng dù ở đâu, tinh thần của món mì này vẫn vậy, đó là một trải nghiệm vui, mát mẻ và đậm chất mùa hè. Mỗi năm, hàng trăm nghìn du khách đến những vùng như là Kachachiho để thử món này, không phải vì họ chưa từng ăn mì, mà vì họ muốn trải nghiệm cách người Nhật biến một thứ đơn giản thành một câu chuyện đáng nhớ. Nếu chỉ nhìn bề ngoài, Nagashi Somen chỉ là mì thả vào ống tre, nhưng nếu nhìn kỹ hơn, đó là sự giao thoa của rất nhiều thứ: thiên nhiên, khí hậu, vật liệu, văn hóa và cả triết lý sống. Người Nhật không tạo ra món này để tiện, thực ra nó còn bất tiện hơn ăn bình thường, nhưng họ tạo ra nó vì một lý do khác, để biến một bữa ăn thành một trải nghiệm. Cơ hội không đứng yên, nó sẽ trôi đi. Bạn không phải nhanh mà bạn phải quyết đoán, nếu không bạn sẽ chỉ ngồi nhìn người khác gắp mất phần của mình. Ngài có quen không? Vì đó không chỉ là chuyện ăn mì, đó là câu chuyện của cuộc sống. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ, xin được nói lời chào tạm biệt.